Vinpolize xin kính chào các bạn. Hôm nay chúng ta tìm hiểu về những chi phái Ấn Độ giáo quan trọng nhất. Nếu mà tính mà về Ấn Độ giáo thì người ta tính là từ thời văn minh lưu vực sông Ấn Độ, khoảng năm 2300 tới năm 1750 trước công nguyên. Thì người ta dựa vào các di tích khảo cổ, những cái dữ liệu còn sót lại tới thời điểm này, thì người ta thấy rằng Ấn Độ giáo có một cái chi phái gọi là Ấn giáo thời văn minh lưu vực sông Ấn Độ. Nó thuộc về cái nền văn hóa mà Indus vẫn còn tiếp tục tồn tại và có phần hấp thụ bởi những tôn giáo cổ khác của Ấn Độ. Ví dụ giống như hình tượng những con ấn bằng đá, steel tile, hoặc là những nơi như là Mohenjo-daro hay là Harappa và những khu định cư thì khác ở trong khu vực mà sông Ấn Độ đó các bạn, thì cho thấy những cái vị thần cây, thì đó là tiền thân của các loài mà la sát sau này ở trong cái hoặc là la sát nữ sau này trong Ấn Độ giáo. Thì cái khu vực mà lưu vực sông Ấn Độ thì có hai trung tâm, một là Mohenjo-daro và Harappa, hiện tại thì thuộc Pakistan. Nhưng mà thời xa xưa vào khoảng năm 2300 tới 1750 trước công nguyên thì nó nằm ở trong cái thuộc nền văn minh lưu vực sông Ấn Độ. Sau này thì nó gọi là tiểu lục địa Ấn Độ đó các bạn. Thì nó bây giờ là những tàn tích của nó bây giờ nó nằm ở cái thuộc Pakistan vào ngày nay. Thì người ta phát hiện ra nó có những cái hình của mô hình mà thần, tư thế ngồi của hành giả du già, thì có thể bắt đầu từ thời mà văn minh Indus ở cái khu vực lưu vực Ấn Độ đó các bạn. Thì người ta tìm thấy một thần thể ngồi ở giữa, rồi xem là giống như cái người thú chủ vậy đó. Tại vì thời điểm đó là nó văn minh xa xưa tiền sử này, thành ra họ không có viết mà vẽ giống như người ngày bây giờ, thì giống như chỉ những cái mô hình thôi. Thì cái giống như chúa tể các loài cầm thú, có thể là sai Linga hoặc là Palace các bạn. Thì ở trên cái nó giống như tháp bà, có lẽ là một cái sợi dây mà thắt lưng lỏng, và thần thể này mang trang phục trên cánh tay như các nhà khảo cổ thì họ thấy được cái hình tượng này. Họ cũng chưa phân biệt được là nam hay nữ nữa, và thực hiện cái nghi lễ mà tắm rửa. Thì họ cũng tìm thấy những cái di tích mà những cái nhà tắm được xây dựng rất là công phu. Và sau đó thì các nhánh của tôn giáo Ấn Độ khác cũng hấp thu cái dạng này, là họ dạng mà giống như họ ở các đền thờ thường hay có cái ao đó, thì họ cũng tiếp thu cái này và duy trì. Và thời điểm đó thì người ta khảo cổ, ta cũng chưa tìm thấy cái ngôi đền nào ngoại trừ những cái ao và những cái hình thần thú hoặc những loài la sát nam, la sát nữ, hoặc là cái thần cây, giống như hình tượng mà những du già bây giờ gọi là những cái người ngồi thiền kiết già đó, hoặc là
những cái vòng đá người ta được xem giống như là những cái dương vật, hoặc là tháp tháp bà là những cái tượng trưng cho của người phụ nữ đó các bạn. Thì làm bằng đất nung, gọi là thiên mẫu á. Thì ở Việt Nam mình cũng có cái gọi là giống như là nữ oa vá trời, cũng có phần giống như vậy. Thì đó là một cái phần nó gọi là ấn giáo mà thời văn minh lưu vực sông Ấn Độ. Thì kế tiếp là một cái nhánh nữa gọi là ấn giáo Vệ Đà. Thì có cái nguồn gốc và thánh điển là giống như là một cái phần mà nhánh tôn giáo cổ nhất của Ấn Độ. Và có thánh điển còn lưu lại ấn giáo Vệ Đà, Vedic religion, giữ một vai trò đặc biệt trong việc nghiên cứu tôn giáo tôn giáo của Ấn Độ. Tôn giáo này có nhiều điểm rất giống như tôn giáo cổ của Iran, Ba Tư. Tên của các vị thần cũng giống nhau, và người ta cũng tìm thấy cái mối quan hệ với cái tôn giáo La Mã Hy Lạp, hoặc là cái tôn giáo mà điểu đốn là Tiêu Tân của người Đức thời xưa. Thì người ta thấy có một cái văn bản, cái đế quốc mà Ấn Ba Tư thời xưa là Ấn Độ, tiểu lục địa Ấn Độ, và Ba Tư Iran bây giờ đó các bạn, là nó nằm trong cái khu vực miền Bắc của Lưỡng Hà. Người ta thấy tên các vị thần Vệ Đà như Mặt Đà La, hoặc là Phạt Lâu Na, hoặc là Nhân Đà La, hoặc là các Mã Đồng, tín đồ Vệ Đà giáo, là những cái bộ tộc mà bán du mục du nhập vào Ấn Độ từ miền Tây và Tây Bắc trong khoảng thời gian là 1.700 năm tới 1.200 năm trước công nguyên. Thì qua rất nhiều đợt họ tự gọi là Nhã Lợi An, Nhã Lợi An, Arian, hoặc là Ariel. Tôn giáo của họ thuộc hệ mà rất nhiều cái thần thánh trong đó. Và cái cơ sở mà tôn giáo thực hiện tín ngưỡng thì cũng cúng tế thần linh, thực hiện cầu đảo thần linh, rồi về những cái bài kinh, bài kệ hoặc lập đàn để thờ cúng với thần lửa. Các bạn nhớ là Hỏa giáo của Iran đó các bạn, Ba Tư đó. Thì có 3 loại lửa để tế lễ, và có nhiều hình thức mà tế lễ khác nhau nha. Rồi những cái bài tụng, hoặc là những cái bài ca, những cái câu đối, câu tế đó, hoặc là những câu chân ngôn gọi là mantra. Rồi vật tế lễ là có thể thú vật, hoặc là bơ, hoặc thức ăn, hoặc là những cái thực phẩm mà được nấu chín. Và những cái người mà tổ tiên mà mất đi họ cũng thờ cúng luôn. Thì cái phần này là cái thuộc là tôn giáo Vệ Đà, một nhánh tiếp theo cái tôn giáo mà thuộc văn minh lưu vực Ấn Độ. Thì trong cái Vệ Đà nó có 4 bộ là tứ Vệ Đà. Thì những tác phẩm về tôn giáo thi ca sớm nhất mà cái ngôn ngữ là nó Ấn và Âu, là giống như là có liên kết với Hy Lạp, La Mã cổ, và thậm chí cả Iran nữa các bạn. Thì nó có cái gọi là lễ câu Vệ Đà, hoặc là Mạng Đà La, và 1028 bài tán tụng, giống như là ca ngợi tán thán công đức vậy đó, và tán tụng minh luận nè. Rồi lễ câu Vệ Đà được xem là nguồn gốc văn bản cổ nhất ghi lại những cái khái niệm về thượng đế, về thần thoại của những người Nhã Lợi An Vệ Đà, hoặc công trình mà biên tập Lê Câu Vệ Đà đó. Là nó và cái giai đoạn mà Vệ Đà này kết thúc vào khoảng năm 1000 trước công nguyên. Thì 4 bộ Vệ Đà này thì gồm có Phạm Thư, Ramatha này, rồi Xăm Lâm Thư là Araniyaka, hoặc là
áo nghĩa thư là Upanishad, hoặc là thiên khải là Shruti. Thì khai mở thấy những cái ảnh hưởng của các nhánh Ấn Độ, nhánh mà tôn giáo thuộc Ấn Độ giáo sau này á, là ảnh hưởng bởi cái 4 cái bộ này là Phạm Thư, Xâm Lâm Thư, Áo Nghĩa Thư và Thiên Khải. Thì cái tôn giáo mà thời Vệ Đà đó, thì cầu các vị thần ban cho con cái sức khỏe, rồi phồn vinh để chiến thắng kẻ thù, hoặc cuộc sống mà thọ, và cũng như là xin tha lỗi cho những vi phạm mà giống như luật của trời, luật của vũ trụ vậy đó. Và sau khi chết thì được lên thiên đàng là Saga, hoặc là trú xứ của Đế Thích đó các bạn, Nhân Đà La, hoặc là các cõi mà chư thiên khác. Thì họ những người mà sùng tín là phải nghiên cứu kinh điển này, giữ đúng lễ tế này, rồi cúng chư thiên tổ tiên và nuôi dưỡng và trọng con trai để giữ truyền thống mà cúng tế. Thì đây là cái nhánh thứ hai sau cái thời mà Ấn giáo, mà thời văn minh lưu vực Ấn Độ. Rồi tới nhánh thứ ba tiếp theo Vệ Đà là Bà La Môn giáo. Thì phát triển là khoảng năm 1000 tới năm 500 trước công nguyên. Thì trong cái Bà La Môn giáo thì nó rất nhiều cái giai cấp trên đó. Có những loại cấp thì giống như giai cấp Bà La Môn nè, rồi giai cấp Nhã Lợi An thuộc cấp nô lệ, hoặc là giai cấp Thủ Đà La, là thực hành cái việc mà tế lễ, nghiên cứu Vệ Đà. Thì các người mà thực hành cái tôn giáo, cái giai cấp mà Bà La Môn á, thì giống như giai cấp mà gọi là tối thượng trong cái Bà La Môn giáo, là đẳng cấp cao nhất để thực hiện cái việc tế lễ, rồi giữ giống như thực hiện những cái năng lực mà giữa giao tiếp với cõi trên, với con người. Rồi họ kèm theo những cái mà thực hành mà tế lễ, rồi buổi tụng kinh, rồi những pháp thuật đó. Thì cái giai đoạn này thì cái nhánh mà Vệ Đà mà khoảng từ năm 1700 tới 1200 trước công nguyên đó, thì họ chuyển dần dần thành một cái gọi là Bà La Môn giáo, có là tiếp tục những cái mà ở của cái giai đoạn Vệ Đà. Và tới Bà La Môn giáo thì cũng thực hành những cái tín ngưỡng mà thuộc giai đoạn Vệ Đà. Và cái giai đoạn Bà La Môn giáo thì là khoảng từ năm 1700 tới năm 500 trước công nguyên. Thì các bạn lưu ý nha, Đức Phật ra đời theo cái lịch mà bên Phật giáo thì là ra đời tầm khoảng năm 400 cho tới khoảng cuối năm 500 cho tới khoảng đầu năm 400, khoảng thời gian đó thì Đức Phật Thích Ca ra đời. Thì có nghĩa là cái Phật giáo mà theo cái nhánh của Phật Thích Ca đó là ra đời sau cái Bà La Môn giáo, và cũng dựa trên Bà La Môn giáo để phát triển trở thành Phật giáo sau này. Có nghĩa là Bà La Môn giáo trước khi Phật giáo, Đức Phật Thích Ca ra đời, và Đức Phật Thích Ca dựa vào những cái tín ngưỡng, dựa vào những cái giáo lý của Bà La Môn giáo để khai sáng là một cái gọi là Phật giáo. Thì cái giai đoạn mà Bà La Môn giáo cho tới thời điểm này vẫn còn ở Ấn Độ đó, Ấn Độ giáo đó các bạn, thì người ta vẫn sử dụng Phạm Thư này, các áo nghĩa thư,
rồi các quy luật về nhân quả, nghiệp quả. Hồi trước thời mà Bà La Môn á, thì ta chỉ là giống như là giai cấp về tu hành thôi, không có cái nghiệp quả luân hồi. Nhưng mà tới thời Bà La Môn giáo thì có cái sự luân hồi, có nghiệp quả. Đó. Và chịu cái quy luật của tái sinh dựa theo nghiệp quả, hoặc là giải thoát, lên các cõi của chư tiên hoặc phạm thiên. Và cái việc mà giải thoát này chỉ có thể được thực hiện qua trí huệ, có nghĩa là cái sự hiểu biết và trí tuệ của cái người thực hành nha các bạn. Giống như Raman hoặc là Tương Đồng, Atman chẳng hạn, Tiểu Ngã, rồi tôn giáo Phệ Đà vượt qua cái bóng của chính nó. Đó là cái đây là một cái Bà La Môn giáo, một cái hình thức mà gọi là phát triển, gọi là tiến hóa của Ấn Độ giáo Vệ Đà, gọi là một cái phiên bản mới đó. Thì cái kể cả Vệ Đà và Bà La Môn thì nó giống như một cái triết học của Ấn giáo. Mà thời mà Trần Huyền Trang mà đi thỉnh kinh á, thì vua Đường muốn chuyển tải cái gọi là tư tưởng mà khổng nho, để truyền bá qua, gọi là triết thuyết khổng nho, để truyền bá qua ngược qua bên khu vực mà tiểu lục địa Ấn Độ. Nhưng mà thời điểm đó thì cái triết học Ấn giáo nó quá cao thâm so với lại nho giáo và lão giáo. Thành ra ông Trần Huyền Trang ông không thể nào làm được cái chuyện mà giống như là truyền bá cái tư tưởng mà triết thuyết của nho giáo và lão giáo đi qua ngược qua bên cái nơi mà có cái triết học Ấn Độ giáo nó quá cao siêu đi. Thì các bạn hình dung là cái triết học Ấn giáo thời điểm đó là gọi về Đà, và bắt đầu là tới Bà La Môn giáo đó, và tới thời mà Thích Ca đó thì vẫn là thuộc Bà La Môn giáo, là tiếp tục kế tục Phệ Đà. Và cái Phệ Đà trước Phệ Đà là cái tôn giáo mà ở cái nền văn minh lưu vực Ấn Độ đó, tiểu lục địa Ấn Độ đó, thì nó là giao thoa với lại Hỏa giáo và giao thoa với cả tôn giáo La Mã Hy Lạp, và thậm chí cả tôn giáo của Đức. Và nó là một cái minh triết mà nó quá rộng lớn đi. Thành ra khi mà truyền qua và kế tục cho tới thời mà Trần Huyền Trang mà qua để thỉnh kinh, đem bộ kinh về để phiên dịch qua, để chuyển tải ngôn ngữ qua tiếng Trung Quốc, và kết hợp với lại tam giáo đồng nguyên là Ấn giáo, Phật giáo và nho giáo lão giáo, để trở thành Phật giáo Trung Hoa, truyền qua các nước mà chịu ảnh hưởng của Trung Quốc, giống như Triều Tiên, Việt Nam, Nhật Bản chẳng hạn. Thì họ cũng đều dựa trên cái kế tục Phật giáo thời Thích Ca, và trước đó là Bà La Môn giáo, và trước đó là Phệ Đà, và trước đó là tôn giáo lưu vực văn minh Ấn Độ. Rồi sau đó thì cái giai đoạn mà Bà La Môn á, thì bắt đầu là chuyển tải, và nó ra thêm một cái nhánh gọi là Ấn giáo Tỳ Thắp Nô, hoặc là Tỳ Thắp Nô giáo, là một tôn giáo mà nhất thần, với cơ sở xuất phát từ sự đồng hóa vị thần là Tỳ Nô Thắp Nô, trong tôn giáo Vệ Đà, và vị thần siêu việt là Narayana, cũng du nhập từ một số lễ nghi phổ biến gọi là Hắc thần của Bắc Ấn Độ thế kỷ thứ 6, thế kỷ thứ 2 trước công nguyên á. Thì năm khoảng đó. Và cái này tôn sinh là Bạc Già Phạm, hoặc là gọi là Tỳ Thắp Nô giáo, hoặc tín đồ Tỳ Thắp Nô, thì xuất hiện ở khoảng thế kỷ thứ 5
ở trong cái hình tượng mà hát thần, người ta thấy hòa hợp của nhiều trào lưu để tế lễ thành thành một. Thì cùng với à, ba la ma, ba la ma hoặc là thần thể, thì nó cặp gọi là hắc thần, được thờ trong cái ngũ anh hùng hắc thần. Em là Ba La Na Ma, hoặc là hai con trai là Tam Ba và Đại Hùng Kiệt, và cháu là A Nậu Lâu Đà. Thì các bạn lưu ý, trong cái Phật giáo cũng có phần A Nậu Lâu Đà nha các bạn. Thì cái này là cái phần giai đoạn này là giao thoa, có Phật giáo là xuất của Đức Thích Ca Mâu Ni là xuất phát từ cái khoản này. Nó ảnh hưởng bởi Ấn giáo Tỳ Tháp Nô. Rồi sau đó là tới Bạc Già Phạm. Đó thì cái này nó phát triển ở các nước mà Đông Nam Á phần nhiều. Thì truyền qua theo cái hướng mà Nam truyền của Ấn Độ, nó truyền qua thì nó gọi là Tỳ Tháp Nô hoặc là Chí Tôn Ca ở đó. Thì hai cái nhóm quan trọng đó là Ngũ Đà Sa và Bạc Già Phạm, gọi là Phật giáo Bạc Già đó. Thì có một cái nhánh nữa gọi là Ấn giáo Tháp Bà, là cũng một phát triển mà từ thời mà Huệ Đà, tách ra một cái gọi là Ấn giáo Tháp Bà. Nó giống như Du Già Sư đó, ngồi mà tọa thiền đó các bạn. Theo cái giáo lý cao nhất là thì cái thần mà Tháp Bà thì giống như xuất hiện trong thần thoại, giống như một cái Du Già Sư, một vị thần mà hàng phục yêu quái, tàn phá thế giới. Hai hình tượng liên quan tới giải thoát của tín đồ Tháp Bà giáo, xuất phát từ tôn xưng là Tháp Bà qua thiền quán, giống như là giải thoát khỏi trói buộc về qua cái việc mà thiền. Thì cái này chúng ta có thể xem như là một cái nhánh của Ấn Độ giáo, và nó tác động rất lớn tới cái phần mà Phật giáo mà dạng mà gọi là thiền tông đó các bạn. Giống như người ta cho rằng có thể giải thoát qua cái việc mà gọi là thiền định, chứng ngộ thiền định, chứ không phải tu giống như cái nhánh mà tu theo hạnh Đầu Đà hay là Triết Già sau này. Thì cái nhánh này người ta thông qua thiền định để giải thoát. Và cái nhánh này đặc biệt là truyền qua các nước Đông Nam Á và vào Việt Nam, theo cái hướng mà Myanmar, Thái Lan, rồi Campuchia, Lào và vào Việt Nam. Thì trong cái Tháp Bà đó thì nó có rất nhiều trường phái trong đó. Có nghĩa là cái phần mà tu thiền này, nó rất nhiều cái trường phái nằm trong cái Tháp Bà giáo. Rồi thêm một cái nhánh của Ấn giáo là Ấn giáo Tín Lực, là đó là sùng bái mà thiên nữ Tín Lực. Rồi thì rất là có cái năng lực của các vị thần, giống như là xuất phát từ cái tôn giáo của những cái bộ tộc nhỏ trong Ấn Độ. Cứ mỗi bộ tộc thì có một cái tôn giáo, một cái tín ngưỡng riêng. Thành ra các bạn cũng bây giờ Ấn Độ vẫn còn cái này. Các bạn để ý trong dịch Covid vừa rồi, rất nhiều cái tượng thần, tượng Phật và tượng này tượng kia, thờ thần này thần nọ bị dục bỏ, bởi vì không có giúp gì đỡ được cho dân Ấn trong cái giai đoạn bị dịch bệnh, thành ra không tin ta dục. Thì cái này là một cái mà cho tới ngày hôm nay thì Phật giáo ở Ấn Độ có thể bị suy tàn, nhưng mà những cái tôn giáo mà liên quan tới Ấn Độ giáo thì nó vẫn còn phát triển nha các bạn.
Và cái việc mà phân chia cái giai cấp ở Ấn Độ vẫn còn, mặc dù là pháp luật đã bỏ ngăn cấm, nhưng mà thực tế đời sống nó vẫn còn có nhiều giai cấp trong đó. Cho tới bây giờ thì cứ mỗi một cái gia tộc, một cái đại gia lớn thì sẽ có một cái pháp sư với một cái thiền sư giống như bảo trợ cho và phục vụ về phía cạnh tâm linh cho cái người đó, cho cái gia đình đó, cho cái đại gia đó nha các bạn. Đó thì có một cái gọi là một cái nhánh nữa là Ấn giáo bất nhị, là Phệ Đà nhất nguyên đó. Thì nó cũng là một cái nhánh của Phệ Đà, nhưng mà nó tách ra giống như là ờ, vào khoảng mà năm 788 tới 820 đó, thì những cái nhà mà nghiên cứu về tôn giáo họ cái thấy có một cái nhánh gọi là Ấn giáo bất nhị Phệ Đà nhất nguyên, là khởi phát ở gọi là từ Áo Nghĩa Thư nè, rồi Chí Tôn Ca, các bộ phạm kinh, gọi là kinh tiếng kinh phạm đó, phạm kinh. à, đó thì giải thoát nó có vẻ khác so với về mặt quan điểm với lại Vệ Đà giáo trước đó. Thì các vị thần à, giống như là nó mờ mờ ảo ảo, không có rõ ràng vậy đó. Giống như Rama hoặc là à, Atman, rồi người ta đồng hóa giữa Rama và Atman, cái là không có sự mà tách biệt. Và có nghĩa là người ta tin rằng cái tâm thức của cá nhân hòa nhập với lại Rama thì có nghĩa là dẫn tới giải thoát, coi như là tiểu ngã của con người và hòa nhập với lại đại ngã của thế giới thì có thể giải thoát. Và Phệ Đà bất nhị thì ảnh hưởng rất lớn đến Thấp Bà giáo, rồi đặc biệt là trong cái nhánh mà Thấp Bà giáo, nhánh Kashmir, thì họ tin rằng giống như hòa nhập giữa tiểu ngã với đại ngã thì sẽ giải thoát, và không có và thoát khỏi luân hồi. Hoặc là sau này có gọi là Tân Ấn Độ giáo, gọi là Hinduism, đạo Hindu đó các bạn. Ở Việt Nam mình cũng có những cái chùa đạo Hindu. Thực ra đó là một cái cách hiểu, một cái cách mà diễn giải Ấn Độ giáo theo kiểu mà theo góc độ mà gọi là ảnh hưởng bởi Cơ Đốc giáo và Hồi giáo nhiều hơn. Có nghĩa là cái sự giao thoa với lại Hồi giáo với lại Cơ Đốc giáo là Thiên Chúa đó các bạn. Thì người ta tin là giống như là Phạm Hội là một đấng thần linh, giống như là Chúa Giêsu vậy đó, là cũng là một chẳng hạn, hoặc là Thánh Allah. Thì họ tin là như thế, và họ dựa vào đó thờ cúng, và theo tín ngưỡng thì sẽ được giống như là được cứu cánh, được cứu thoát, cứu chuộc cho ra khỏi lỗi lầm, ra khỏi những cái tổn hại ở dân dương gian hoặc là ở kiếp sống sau. Thì ngoài ra thì nó còn có một số cái tôn giáo khác mà cũng có liên quan tới Ấn Độ giáo, là giống như đạo Sư giáo, hoặc là Jaina giáo, hoặc là sau này cái Phật giáo các bạn. Phật giáo mà dựa vào Phệ Đà nè, rồi Tỳ Nô Thấp Na, rồi Thấp Bà đó, để ra cái tôn giáo là Phật giáo, do Phật Thích Ca Mâu Ni sáng lập ra, gọi là khai mở ra một con đường giải thoát. Thì nói cơ bản thì cơ sở chung của cái nhánh mà tôn giáo Ấn Độ giáo đó, thì họ tin vào cái sự luân hồi,
Thì Phật giáo thì hoặc là Kỳ Na giáo thì cũng gọi là nhân quả. Đó là một phần giống như luân hồi. à, và đối với Ấn Độ giáo thì họ tin là có chế độ mà đẳng cấp, đẳng cấp cao thấp, dựa trên cái thiên tư, dựa trên cái tiền kiếp, dựa trên cái xuất phát điểm của cái người đó. à, Rồi họ cũng tôn thờ thánh tượng, rất nhiều tượng thần, thánh ở trong Ấn Độ giáo. Và tất cả các nhánh của Ấn Độ giáo về Đà, Bà La Môn, Hindu hoặc Tháp Bà. à, và đặc biệt là cái vào điểm khởi thủy của Ấn Độ giáo, gọi là tôn giáo ở lưu vực nền văn lưu vực văn minh Ấn Độ đó các bạn, là tiểu lục địa Ấn Độ. Thì nó có sự giao thoa giữa tín ngưỡng của phương Tây, La Mã, Hy Lạp, và ở vùng Trung Đông là Ba Tư. Và nó có sự giao thoa với kể cả Kitô giáo, nhưng mà không không hề có và Hồi giáo luôn, cũng có Do Thái giáo nữa, nhưng mà đặc biệt là không có Lão giáo và Khổng giáo ảnh hưởng gì tới Bà La Môn nha các bạn, Bà La Môn giáo nha. Đó. Thì đây là một những cái nhánh mà quan trọng của Ấn Độ giáo, thì gọi là chia sẻ với các bạn. Và các bạn lưu ý là nói rõ lại là Ấn Độ giáo xuất phát từ cái nền văn minh lưu vực tiểu lục địa Ấn Độ, và Ấn Độ giáo là cái sự tiếp nhận dung hòa của các tôn giáo của La Mã, các vị thần của La Mã, vị thần của Hy Lạp, và ảnh hưởng bởi Hỏa giáo và Hồi giáo và Hồi giáo, Chính thống giáo nữa. Đó. Và từ đó mới sau đó mới tiến triển thì ra Vệ Đà, rồi Bà La Môn, Tỳ Nô Thấp Na, Tỳ Bà, rồi sau đó là ảnh hưởng tới phần mà ra cái Phật giáo của Thích Ca Mâu Ni. Và sau đó là có phần mà gọi là yoga, thiền định đó, thì tách làm hai. Sau khi mà riêng cái phần Phật giáo thì sau khi mà bị gọi là thui chột, không có sự gọi là bảo hộ của giai cấp cầm quyền á, thì bị giảm dần ở Ấn Độ và truyền qua Trung Quốc theo hướng Bắc, và truyền qua theo hướng Nam là qua các nước giống như là Myanmar, Thái Lan, Campuchia, Lào, Việt Nam. Thì và song song với đó thì cái gọi là phái du già gọi là thiền định cũng đi theo cái hướng của Phật giáo mà truyền qua theo phía Nam đó, vào Đông Nam Á. Thì nó có sự tương đồng giữa cái thiền tông với lại cái Ấn giáo du già, giống như yoga đó. Thì riêng cái nhánh Phật giáo mà truyền qua theo phía Bắc mà qua Trung Quốc, thì từ qua đó hòa nhập với lại Lão giáo, Khổng giáo, và truyền qua các nước ảnh hưởng bởi Trung Quốc, Trung Hoa thời điểm đó là giống như là Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam. Thì để các bạn có một cái hình dung là Ấn giáo có vai trò rất quan trọng ở trên cả thế giới. Và cho tới thời điểm này, Ấn giáo là cái tôn giáo mà có số người mà theo đông thứ 3 thế giới. Và riêng Ấn Độ là hầu như là chiếm phần lớn. Còn Phật giáo mặc dù là xuất phát từ Ấn Độ, tiểu lục địa Ấn Độ, vào khoảng năm 500 tới năm 400 trước công nguyên,
Thì bây giờ tới thời điểm này thì nó suy tàn này, còn tầm khoảng tính Bangladesh, Sri Lanka luôn thì tầm khoảng chừng 10 triệu trên tổng dân số của Ấn Độ là khoảng hơn 1 tỷ người, hơn cả Trung Quốc. Thì cái số lượng mà theo Phật giáo mà tại Ấn Độ nó tầm khoảng chưa tới 10 triệu người. Đó không phải ngẫu nhiên mà có cái việc đó, có nghĩa là cái sự mà Bà La Môn giáo, Ấn Độ giáo vẫn phát triển rực rỡ, trải dài rất cả hàng mấy mấy ngàn năm, 4-5 ngàn năm cho thời điểm này, trong khi Phật giáo thì lại bị giảm dần và hầu như biến mất tại quốc gia Ấn Độ, ở khu vực mà Tiểu lục địa Ấn Độ bây giờ, Tiểu lục địa Ấn Độ trước đây và Ấn Độ bây giờ. Và Ấn Độ giáo có vai trò rất rất quan trọng đối với thế giới, và nó tác động tới kể cả Hồi giáo và Do Thái giáo và Thiên Chúa giáo nữa nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã chú ý lắng nghe. Bài này nó hơi rắc rối, hơi lộn xộn, nữa cố gắng nói để cách đơn giản, nhưng mà chắc cũng rất là khó hiểu. Cảm ơn các bạn rất nhiều, rất mong các bạn ủng hộ kênh bằng cách like, share và subscribe kênh. Xin cảm ơn.